Xin chào các anh em. Hôm trước, em gái Mộc và mọi người đã theo chân bộ đội thanh tra Sarah và Bill trong một chuỗi những vụ án gây cấn, phức tạp. Qua đó, chúng ta đều đã nhìn thấy các cách thức kỳ quái của tên hung thủ khi liên tục đưa ra những manh mối cho bên điều tra. Hắn cũng không ngừng lặp lại những quy luật bất thành văn của mình. Liệu còn bao nhiêu ẩn khuất đang được che giấu nữa đây? Hãy cùng nhau vén bức màn sự thật trong tựa game Nothing to Remember nhé! Ở phần trước, kẻ thủ ác đã kịp ra tay, tước đi mạng sống của một nữ sinh chung trường với nạn nhân trước. Phía điều tra đã xuất hiện thêm Derek, một cảnh sát chung tay giúp sức cho bộ đôi Sarah và Bill trên con đường phá án. Và từ lúc này, công cuộc truy dấu kẻ sát nhân cần phải thực hiện nhanh nhất có thể để tìm ra chân tướng sự thật. Kẻ tình nghi lúc bấy giờ, Nick Harper đã bị tạm giam. Cả Sarah và Bill đều nhận thấy thanh niên này không thể là hung thủ, nhưng dường như mọi sự giải bày của Sarah với trung tá Green đều là vô nghĩa. Như một cú vả vào những người đang điều tra, tên hung thủ thực sự đang dửng dưng bên ngoài và thậm chí còn nhắn tin bảo Sarah chỉ còn 2 ngày nữa trước khi hắn gây ra một thảm kịch khác. Chỉ còn cách đẩy mạnh điều tra, chạy đua thời gian với tên sát nhân ấy và hy vọng sẽ kịp ngăn chặn tội ác. Sarah đưa cô nhân viên Laura, nhân chứng quan trọng tham gia vào chương trình bảo vệ đặc biệt. Cô cũng cùng Bill xâm nhập vào hệ thống thông tin nhằm tìm thêm manh mối các vụ án được ghi chép từ phía cảnh sát. Cha của Sarah thì tỏ thái độ gay gắt. Rõ ràng, ông có dính líu đến vụ án này không ít. Hai nạn nhân trong tầm ngắm lúc này của tên giấu mặt là cô sinh viên Hannah và cả Laura. Hannah thì đã bị bắt cóc, chưa rõ thông tin gì thêm. Còn người còn lại thì được đích danh kẻ máu lạnh chỉ thẳng là con mồi kế tiếp, dù cô đã được bảo vệ bởi cơ quan chức năng. Thủ phạm gửi tặng Sarah một đóa hoa ly. Tức tốc xem xét lại vụ án trước, Sarah đã tìm ra manh mối. Trên tử thi nạn nhân mặc váy dạ hội nhưng chân lại đi giày thể thao, tay cầm viên phấn. Đôi chân được che giấu bởi một vật khác nên không thể nhìn thấy dễ dàng. Từ đây, cô thanh tra đi đến giả thuyết. Nạn nhân tiếp theo có thể làm nghề mà không thể nhìn thấy đôi chân. Có thể là tiếp tân trực quầy chẳng hạn. Còn viên phấn có thể liên quan đến địa điểm làm việc hay tính chất công việc của mục tiêu. Xong, điều gì đến cũng phải đến. Và đó là một tin dữ. Nạn nhân là Fiona, nhân viên pha chế ở quầy bar mang tên Chalk, tức là viên phấn. Trên tay có xăm hình hoa ly. Cơn ác mộng này lại tiếp diễn. Sau khi kiểm tra camera an ninh ở quán, chúng ta biết được rằng trước lúc qua đời, Fiona có nói chuyện với Hannah và cô cũng có biết Michelle. Như vậy, tên hung thủ phải là người thân cận với các nạn nhân và phải vì một lý do sâu xa nào đó mới có thể gây ra chuyện khủng khiếp như vậy. Mọi thứ bước sang tình trạng tồi tệ hơn. Laura, nhân chứng duy nhất, hy vọng có khả năng giúp tất cả chúng ta tìm ra chân tướng vào lúc này, đã trút hơi thở cuối cùng sau một vụ tai nạn xe. Một vụ bịt đầu mối chuẩn bài. Tất cả những người trong cuộc không tránh khỏi thêm hoang mang. Chưa bao giờ pháp luật bị thách thức và công lý, an toàn tính mạng của con người lại bị đe dọa hơn lúc này. Như vậy, nạn nhân cuối cùng đang gặp nguy hiểm chính là Hannah. Theo hướng điều tra, Bill đến nhà Hannah và nhìn thấy tấm ảnh cô chụp chung với Thomas May, kẻ được cho là hung thủ đã tự sát trước đó trong vụ của Michelle Knight. Xét theo vị trí đeo đồng hồ ở tay trái, Bill suy luận Thomas thuận tay phải, trong khi theo các báo cáo ghi chép đều cho rằng hung thủ là người thuận tay trái. Một chi tiết khác cũng khó hiểu hơn. Những người xung quanh nhà Hannah bảo với Bill rằng họ đã thấy Hannah mang ba lô định đi đâu đó vào đúng ngày Bill nhận được bức thư nặc danh bảo Hannah mất tích. Một mấu chốt nữa đã được tìm thấy trong tấm ảnh hiện trường vụ án nhân viên pha chế Fiona. Đó chính là hai quân xí ngầu ở ô 3 và 6. Nạn nhân là người ăn chay, nhưng trên bàn hiện trường trong bức ảnh lại là món thịt và một cốc bia. Sau đó, một đoạn video từ hung thủ gửi đến cũng quay cảnh Hannah bị giam, và điều trùng hợp ở đây chính là sự xuất hiện của đĩa thức ăn và cốc bia tương tự. Điều tra sâu hơn, đó chính là đặc sản vùng Delaware. Sau chuỗi lại, Sarah và những người cộng sự sẽ điều tra tất cả những vụ án đã xảy ra tại vùng Delaware vào ngày 3 tháng 6 trong suốt 20 năm qua. Quay lại với vị bác sĩ Jeremy Knight, dường như ông đã hiểu được lý do khiến tên hung thủ bắt cóc Hannah, chính là vì cô bé có rất nhiều điểm tương đồng với con gái ông, Michelle Knight. Hannah nhắn tin cho ông để không bị phát điên. Cô tiết lộ rằng mình có một tuổi thơ không hề hạnh phúc, thường xuyên bị bắt nạt ở trường và thậm chí phải đến bác sĩ tâm lý để điều trị. Còn tên thủ ác, hắn tiếp tục gửi những video của Hannah cho Jeremy và thông báo rằng cô bé sẽ không thể cầm cự lâu thêm nữa. Trong khi đó, Sarah càng dấn thân sâu hơn vào các vụ án thì cuộc sống của cô càng sụp đổ nhiều hơn. Mối quan hệ của cô với bạn trai là Richard mỗi lúc càng mờ nhạt dần, dù anh ta vẫn cố gắng níu kéo. Còn Bill rõ ràng vẫn có tình ý với cô, dù cô và Richard đã sắp xếp cho anh gặp gỡ Elizabeth. Tuy nhiên, Sarah ở hiện tại chỉ quan tâm đến vụ điều tra. Qua báo cáo vụ án mạng của Fiona Evans, người bartender xấu số,
Bill phát hiện ra căn hộ của cô ấy có cả dấu vân tay của Hannah nữa. Ngoài ra, Derek tìm thấy một đoạn tin nhắn mờ ám. Susan, nạn nhân của vụ đâm xe mà lúc trước Sarah đang điều tra, nhắn tin cho Oscar, con trai chủ tập đoàn ANBR để tống tiền. Cả ba người đều thắc mắc lý do đằng sau khiến Oscar sẵn sàng chi trả một số tiền lớn để Susan giữ im lặng là gì. Derek quyết định sẽ điều tra kỹ hơn về quá khứ của Oscar. Sarah lập tức có thái độ đắc thắng khi nhắn tin cho cha mình, bảo rằng cô sắp lật tẩy được toàn bộ vấn đề. Chuyện tồi tệ lập tức xảy ra. Sarah nhận được tin cô bị thuyên chuyển đến một đơn vị ở Tulsa trong vòng 1 năm. Bill quay lại cùng một thông tin bất ngờ. Hóa ra, nạn nhân cuối cùng là Fiona đã chết 2 ngày trước khi được phát hiện. Điều này thật đáng ngờ vì tay hung thủ không còn giữ lời nữa. Bất ngờ hơn, Delaware vốn là nơi mà Fiona và Hannah Walker đang sinh sống. Không có bất kỳ hồ sơ nào ghi nhận về sự tồn tại của Hannah nữa. Bill và Sarah đều cho rằng tất cả sự việc đều đã bị thao túng. Cả việc thuyên chuyển của Sarah có thể đến từ chuyện bên công tố muốn gạt cô ra khỏi vụ án. Họ quyết định hack vào dữ liệu của tay công tố viên. Bill và Derek lên kế hoạch để tiếp cận máy tính cá nhân của tay công tố. Họ dàn dựng một màn kịch, phá hỏng đường internet của gia đình ông ta, rồi sau đó giả dạng thành nhân viên kỹ thuật để vào trong. Sarah đồng thời cũng đã hack thành công vào dữ liệu của máy camera, nhưng tiếc là nó chỉ có thông tin của ngày mua hàng và thành phố nơi được bán ra, không có cụ thể danh tính hay địa chỉ nào hết. Bill sẽ phải tự tìm hiểu thêm dựa trên những dữ liệu đó. Còn Sarah bắt đầu thâm nhập vào máy tính của tay công tố viên. Cuộc hội thoại của Hannah và Jeremy ngày càng u ám hơn. Hannah dần tự cho rằng mình đáng chết. Cô vẫn níu kéo hy vọng rằng Jeremy sẽ không để cô lại một mình. Nhưng đột ngột, giữa lúc đang nói chuyện với Hannah, Jeremy nhận được một cuộc gọi lạ. Dad, are you coming soon? It's cold here. Bên kia đầu dây là giọng một cô gái trẻ. Cô ta nói với Jeremy rằng: "Cha, có đến ngay không? Ở đây lạnh lắm." Sarah tiếp tục gặng hỏi cha mình về những chuyện thất trách đằng sau vụ việc. Ai là kẻ đã tống tiền tay công tố viên? Có phải là Oscar đứng đằng sau tất cả và giết chết Susan vì cô ta dám tống tiền anh ta? Ông chỉ chán nản bảo rằng đã quá trễ cho tất cả. Bill đã lần mò ra địa chỉ cửa hàng bán chiếc camera quan sát đã ghi hình Hannah bị nhốt. Tuy nhiên, vấn đề còn lại khi truy lùng ra hung thủ nằm ở chỗ hắn ta phải mua sắm bằng thẻ thì mới có thông tin. Nếu hắn mua bằng tiền mặt thì tất cả mọi thứ đều vô nghĩa. Anh có lẽ phải đến chính cửa hàng đó để dò hỏi. Về phần Derek, Sarah nhờ anh theo dõi cha mình trong vài ngày tới để xem ông ta có liên hệ với tay công tố kia hay không. Bill đến cửa hàng camera và tức giận khi biết rằng hung thủ dùng chính thẻ của Hannah để mua máy. Ngoài ra, anh có xem qua camera an ninh trong tiệm, nhưng dữ liệu được xóa định kỳ 3 ngày một lần nên chẳng còn chút manh mối nào. Tuy nhiên, ở phía Derek, mọi thứ khởi sắc hơn. Anh ta bắt gặp cha của Sarah gặp gỡ cùng tay công tố viên. Cả hai đã nói chuyện với nhau rất lâu và tay công tố viên có vẻ rất sợ hãi. Sau đó, Bill tìm được số điện thoại liên lạc của mẹ Thomas May, người đã nhảy khỏi cửa sổ phòng Mission Night trong đêm cô chết và bị xem là hung thủ. Sarah quyết định sẽ nói chuyện với mẹ Thomas. Cuộc trò chuyện với mẹ Thomas đã cung cấp thêm manh mối kỳ lạ. Thomas đã rất vui vẻ suốt 1 tháng trời trước khi sự kiện đau lòng kia xảy ra. Mẹ cậu bảo rằng điều đó rất khác với cậu bình thường, dường như cậu đang yêu hay sao đó. Tuy nhiên, khi Sarah hỏi đến Hannah Walker, người tìm thấy trong bức ảnh chụp chung với Thomas, thì bà lại hoàn toàn không biết đó là ai. Như đã bàn bạc từ trước, Bill truy vết thông tin về những vụ án mạng ở Delaware xảy ra vào ngày 3 tháng 6 trong vòng 20 năm đổ lại đây. Kết quả là không có gì. Anh và Sarah chuyển hướng sang tìm mối liên hệ của các nạn nhân với Delaware. Sarah thâm nhập thành công vào dữ liệu trên máy của tay công tố viên, nhưng cô muốn tự mình xem xét và nói chuyện cùng cha mình trước khi chia sẻ nó cho Bill. Thêm nữa, cô cần Bill tìm hiểu thêm thông tin về Thomas May. Cậu ta có thể chính là chìa khóa của vấn đề. Mẹ Sarah bất ngờ nhắn tin và cho hay bà muốn tìm nhân tình vì cha cô không chịu ly hôn bà. Cô hoàn toàn dửng dưng. Bill dò hỏi Sarah về những tài liệu thông tin mà cô tìm được trong máy của vị công tố viên kia, nhưng cô không muốn chia sẻ. Anh nghĩ đến việc, ngoài đi tìm những vụ mưu sát liên quan đến số 3 và số 6 trên xí ngầu, họ nên kiểm tra cả những vụ tai nạn nữa. Sarah bất ngờ tỏ thái độ bực bội khi Bill từ chối đi uống với cô. Hóa ra cả hai đều có tình cảm với nhau, và thậm chí Sarah còn từng hôn Bill. Cô cảm thấy tội lỗi và khó xử với Richard vô cùng, nhưng cuối cùng Sarah đã thú nhận với anh toàn bộ. Trở lại với Hannah và Jeremy. Hannah dần trở nên kỳ lạ khi bảo rằng cô ghen tị với chính tay bắt cóc mình, và giờ cô chỉ còn tự nói chuyện để an ủi bản thân. Hannah nói với Jeremy rằng trò chơi đã sắp kết thúc. Tên bắt cóc thì gửi những đoạn clip khủng bố tinh thần Jeremy.
hỏi xem ông có thấy tội lỗi khi bỏ mặc Hannah như hiện tại. Bỏ qua những lằng nhằng tình cảm, Bill cuối cùng cũng đã tìm ra manh mối quan trọng. Bằng việc tìm kiếm thông tin về những vụ tai nạn, họ đã phát hiện rằng vào ngày 3 tháng 6 năm 2014 đã xảy ra một vụ tai nạn xe. Nạn nhân tên là Hannah Allen. Cô đi cùng em trai và chỉ có mình cô may mắn sống sót. Độ tuổi hoàn toàn phù hợp với người đang mất tích, nên Bill có lý do để tiếp tục cuộc điều tra sâu hơn. Sarah sau khi tìm hiểu thì đã phát hiện được chân tướng của toàn bộ vụ việc của Susan. Hóa ra, Oscar luôn thích săn tìm những cô gái trẻ để vui chơi, dù cho hắn ta đã có gia đình. Susan tiếp cận và hẹn hò với Oscar vì mong muốn được thăng tiến. Tuy nhiên, trong một lần phê thuốc và say xỉn, Oscar đã cưỡng bức Susan. Susan cũng không phải tay vừa, cô ta không trình báo đến cảnh sát mà cố tình dùng đó để làm cớ tống tiền Oscar, bắt hắn chu cấp tài chính cho mình. Oscar buộc phải cầu viện tiền bạc từ cha mình, chủ công ty ANBR, và dần dần ông ta cũng mất kiên nhẫn. Cuối cùng, Oscar quyết định ra đầu thú và kéo theo vô số hệ lụy như thanh danh của gia đình, sự nghiệp của cha mình, cả sự tự do của chính bản thân hắn. Vụ tai nạn đã được dàn xếp để trừ khử Susan. Người gia sư Liam Morris thì lại vô tình nghe được âm mưu này nên cũng vô tình bị liên lụy theo. Bên ANBR đã mua chuộc cảnh sát để xóa dấu vết. Cha của Sarah là luật sư của ANBR nên dĩ nhiên ông ta cũng dính dáng. Người công tố viên mà Sarah đã nhờ cậy đã đi đến rất gần sự thật, nhưng bị cha của Sarah dùng những bê bối đời tư của ông uy hiếp ngược lại. Khi Sarah biết được tất cả, cha cô cũng chơi bài ngửa. Cha cô đem bằng chứng Bill đột nhập vào văn phòng ông để kiện, còn lấy bệnh tình của mẹ cô ra để uy hiếp tinh thần. Nếu cô im lặng, cha cô sẽ để yên cho Bill và cô, đồng thời hứa hẹn sẽ đền bù cho các gia đình nạn nhân. Mẹ của Laura cũng bất ngờ liên hệ với Sarah để hỏi han về con gái mình. Sarah cho hay con gái bà nhiều khả năng bị ám sát, nhưng cô không thể chia sẻ gì nhiều hơn. Jeremy chính thức bị đuổi việc khỏi bệnh viện. Tiềm thức dằn vặt ông bằng một video kỳ lạ của một người phụ nữ, cho hay tất cả đều xuất phát từ cô ta. Dường như ông liên can đến cái chết của cô gái này cùng đứa con trong bụng của cô ta. Sau sự kiện đó, Jeremy bắt đầu dùng thuốc và nhiều lần cố tự sát. Bill bất ngờ được thăng chức, nhưng đó là sự sắp xếp của cha Sarah. Cha cô cũng gây tác động lên mẹ Sarah, khiến mẹ quay sang ngăn cản cô phanh phui sự việc vì lo ngại đến thanh danh của gia đình. Bên cạnh đó, Bill cũng phát hiện gia đình của Hannah đã chuyển khỏi Delaware ngay sau vụ tai nạn của hai đứa con. Họ cùng tìm hiểu thêm hồ sơ các vụ án để lần mò thêm manh mối. Hóa ra, trong phòng của Michelle có rất nhiều dấu vân tay của Thomas. Hai người họ cũng thường xuyên bị bắt gặp đi cùng nhau, nên có khả năng họ không chỉ là bạn mà thật sự đang là người yêu. Chính lời khai của mẹ Thomas cũng cho hay cậu đã thay đổi rất tích cực trong 1 tháng trước khi xảy ra vụ việc. Tất cả nạn nhân đều có liên quan đến nhau. Sarah và Bill quyết tâm tìm được họ của Hannah để xác nhận vụ việc. Cuối cùng, Sarah trình báo vụ việc đến FBI. Cô muốn giao nộp toàn bộ bằng chứng cho FBI nên đã đặt một cuộc hẹn với họ. Trước cả khi Sarah kịp xác nhận, thì chính cuộc trò chuyện của Hannah với Jeremy đã giúp cô đưa ra nhận định chính xác. Đó chính là Hannah là đứa trẻ trong vụ tai nạn của nhiều năm trước. Hannah chỉ là con nuôi của gia đình đó và cô đã luôn mặc cảm vì chuyện ấy. Bill báo với Sarah rằng mình đã chia tay Elizabeth. Chẳng mấy chốc, Elizabeth cũng nhắn tin cho Sarah. Sarah thừa nhận mình có tình cảm với Bill. Derek xuất hiện với số điện thoại của mẹ nuôi Hannah. Sarah lập tức liên lạc với bà ấy để dò hỏi. Những bí mật của Hannah dần được hé lộ. Gia đình Allen nhận nuôi Hannah năm cô 5 tuổi. Cô nhanh chóng bộc lộ những triệu chứng tâm lý. Ông bà Allen đã rất cố gắng yêu thương và chữa trị cho Hannah. Nhưng sau khi đứa con trai của họ ra đời thì mọi chuyện không được như trước. Sự chú ý dồn đến đứa con trai ruột. Điều đó khiến cho Hannah trút nỗi căm hận lên em trai của mình. Trong vụ tai nạn nhiều năm trước, bà Allen đã nghi ngờ rằng Hannah cố tình bỏ mặc con trai bà đến chết vì cuộc gọi cấp cứu đến sau khi tai nạn xảy ra hơn nửa tiếng đồng hồ. Bà căm hận Hannah, đòi đuổi cô ra khỏi nhà sau tai nạn đau thương. Hannah bắt đầu giam mình trong tầng hầm của nhà, không tiếp xúc với bất kỳ ai nữa cho đến khi họ chuyển đi. Sarah xin bà Allen địa chỉ của căn nhà cũ đó. Cuộc hội thoại nội tâm của Jeremy lúc này cũng mở ra nhiều bí mật rợn người. Jeremy sau khi làm người phụ nữ mang thai kia chết thì càng trở nên tự hoại. Ông nài nỉ đứa con gái Michelle đến thăm mình trong bệnh viện để ông có thể thú nhận với cô tất cả mọi thứ. Nhưng cô đã quá mệt mỏi với cha mình nên từ chối rồi bảo ông đừng bao giờ gọi cho mình nữa. Trong tuyệt vọng, Jeremy liên lạc với Hannah, bạn thân của con gái mình. Cùng mang nỗi dằn vặt và căm ghét cuộc đời, Hannah tỏ ra thương cảm với Jeremy. Cô bơm vào đầu Jeremy ý nghĩ rằng chính Michelle mới là kẻ đáng chết. Sự thật cuối cùng cũng được hé lộ. Hannah chính là kẻ thủ ác đứng sau những vụ giết người. Cô giết Michelle và Thomas vì cảm thấy họ coi thường mình. Cô thừa nhận để đứa em trai chết trong tai nạn nhiều năm trước.
Tất cả những cô gái trong trường cũng bị cô ra tay vì cô cho rằng những người đó luôn đem cô ra làm trò cười. Điều đáng sợ hơn, Hannah thú nhận sự ám ảnh và cuồng dại với Jeremy. Cô muốn được ở bên cạnh Jeremy và những nạn nhân sau Mitchell, theo như cô nói. Là vì Jeremy đã né tránh cô nên cô mới giết họ. Vụ bắt cóc hoàn toàn là do một tay Hannah tự dàn xếp để thu lấy lòng thương của Jeremy. Sarah cùng Bill lần theo địa chỉ căn nhà cũ mà mẹ nuôi Hannah đưa cho họ. Khi đến tầng hầm, Bill bắt gặp Hannah ở bên dưới, nhưng cô ta đã cắt cổ tay tự tử. Jeremy gọi điện đến cho Bill để được gặp mặt. Vụ việc Bill và Sarah đánh cắp thông tin dữ liệu của sở để theo dõi vụ án đã bị phanh phui. Cảnh sát trưởng Green vô cùng tức giận và đình chỉ công tác cả Sarah lẫn Bill. Chuyện cuối cùng cô muốn làm là công bố những bằng chứng và sự thật về vụ việc ANBR ra ánh sáng. Chuyện này khiến cha cô có nguy cơ phải ngồi tù. Ông ta lần nữa đem vụ đột nhập của Bill ra uy hiếp kiện tụng, nhưng Sarah quyết định sẽ nhận tất cả trách nhiệm. Cô cũng chia tay với Richard trong sự cay đắng. Richard hoàn toàn không thông cảm và tha thứ cho cô. Bằng sự thẳng thắn đến tàn nhẫn của mình, cô còn làm liên lụy đến cả Derek. Về phần Jeremy, lời khai của ông về vụ liên hoàn án của Hannah gây chấn động. Ông cũng phải đối mặt với sự săn đuổi của truyền thông. Tuy nhiên, người vợ Emily của ông đã mở lòng trở lại khi Jeremy thú nhận rằng bản thân ông cũng khao khát tình thương gia đình. Game kết thúc trong cảm giác khá hụt hẫng và khó chịu. Mặc dù chúng ta đã thấu hiểu rõ mọi chân tướng của sự việc, nhưng dường như cũng không thể đồng cảm với bất cứ nhân vật nào trong game. Phải chăng đúng như cái tên Nothing to Remember, không có gì đáng nhớ cả. Đến cuối cùng, sự thật luôn trần trụi, còn bản thân những kẻ đeo đuổi sự thật cũng không hẳn sẽ nhận được kết thúc tốt đẹp. Và đó là toàn bộ nội dung của Nothing to Remember. Cảm ơn mọi người đã theo dõi và hãy nhớ xem thật nhiều nội dung game hấp dẫn khác từ Mọt Game nha. Chúng ta sẽ gặp lại nhau vào lúc 18 giờ thứ 3, 5, 7 Chủ nhật hàng tuần. Còn bây giờ thì tạm biệt.